Giới thiệu với các bạn một con bàn phím cơ có dây Keychron V1 Knop. Chất liệu khung được làm từ nhựa ABS, bền bỉ, chắc chắn. Layout 75% với 81 phím, nhỏ gọn, tiện lợi, tiết kiệm không gian bàn làm việc. Được mix 3 màu nhìn khá là bắt mắt. Xám nè, đen nè và đỏ. Nút vặn tùy chỉnh cho phím, lệnh macro như là phóng to, thu nhỏ, điều chỉnh độ sáng, âm lượng, vân vân. Keycap OSA Profile, chất liệu nhựa là BBT double shot cứng và bền. Trang bị hot swap, Switch Keychron K Pro Brown mang lại cảm giác gõ thoải mái êm ái. Để mình gõ tiếng cho các bạn xem thử như nào nha. Rồi nghe nha. Để mic đây nè.